Halo đã nên làm mới thương hiệu. Halo đã từng là một thương hiệu hàng đầu của Xbox, nhưng sau một số kết quả không khả quan, có lẽ đã đến lúc làm mới thương hiệu. Thương hiệu Halo đã trở thành đặc sản của Xbox trong hơn 2 thập kỷ nay. Series này đã đóng vai trò là sản phẩm độc quyền hàng đầu của nền tảng này trong nhiều năm với một thế hệ tựa game mới luôn được xuất hiện trên mọi máy chơi game Xbox. Giống như Mario và Kratos xuất hiện trong tâm trí game thủ khi nhắc đến Nintendo hay PlayStation, Master Chief đã đồng hành cùng nhau khi các cuộc trò chuyện xoay quanh thương hiệu Xbox của Microsoft. Thật không may là danh tiếng của series Halo đã bị hoen ấu sau một vài phần game cuối cùng, với vị trí uy tín một thời của nó đối với các game thủ là một trong những game bắn súng hay nhất trên thị trường nay đã bị nhiều đối thủ vượt qua. Mặc dù phần game gần đây nhất Halo Infinite không quá tệ nhưng quá trình sản xuất gặp khó khăn và sự đón nhận có phần hỗn hợp đã đặt tương lai của những quyền thương mại vào dấu chấm hỏi lớn. Một trò chơi Halo trong tương lai chắc chắn vẫn sẽ được ra mắt, nhưng Microsoft và 343 Industries có thể muốn xem xét nghiêm túc việc làm mới những quyền thương mại để đưa nó trở lại với phần tiếp theo trong tương lai. Đã có thời điểm, series Halo đứng đầu thể loại trò chơi bắn súng và gây áp lực nặng nề đối với toàn bộ ngành công nghiệp trò chơi. Nếu Gojene sẽ trên N64 mở ra cánh cửa cho việc coi trọng game bắn súng góc nhìn thứ nhất trên máy chơi game, thì Halo Combat Evolved đã hoàn toàn khởi động xu hướng này và gây bão trên toàn thế giới. Chỉ vài năm sau đó vào năm 2004, Halo 2 đã đạt đến một cơn sốt cực lớn với game thủ, khiến mức độ quan tâm đã được tiếp tục với Halo 3 vào năm 2007. Series tiếp tục nổi tiếng hơn trong suốt thế hệ Xbox 360, với các phần game như Halo 3, ODST và Halo Reach còn lại được người hâm mộ yêu thích cho đến ngày nay. Các vấn đề chỉ bắt đầu nảy sinh khi nhượng quyền thương mại lấn sân sang Xbox One với Halo 5, Guardians. Một phần ngay lập tức gây tranh cãi vì vô số lý do. Các vấn đề thực sự chỉ tồn tại rõ ràng nhất với Halo Infinite vì nó bị trì hoãn và nhiều lỗi hiệu suất mặc dù ban đầu được định vị là trò chơi ra mắt hàng đầu cho Xbox Series X. Bất kỳ những quyền thương mại nào dù có tuyệt vời đến đâu thì cũng không có gì tồn tại mãi mãi. Cuối cùng, một công thức sẽ trở nên cũ kỹ và cần một loạt ý tưởng mới để tái tạo năng lượng cho cả dòng game. Điều này thậm chí đã nhiều lần xảy ra với những sản phẩm tốt nhất trong số những sản phẩm tốt nhất. Điều mà Xbox nên học hỏi bằng cách xem cách Nintendo và PlayStation đã xử lý các tựa game của họ trong vài năm qua. Gears được coi là ngõ cụt đối với thời đại của trò chơi The Legend of Zelda theo phong cách 3D. Vì vậy, studio đã mất vài năm để làm lại trò chơi tiếp theo thành một trải nghiệm thế giới mở hoàn toàn với Breath of the Wild. Tương tự, God of War Ascension giống như một dấu hiệu cho thấy series đã cạn kiệt ý tưởng. Vào thời điểm đó, một lần nữa, PlayStation đã làm mới thương hiệu và quay trở lại với một God of War hoàn toàn mới, lấy cảm hứng rõ ràng từ The Last of Us. Halo Infinite đã thực hiện nhiều nỗ lực để đưa mọi thứ trở lại những điều cơ bản, thậm chí quay trở lại những gì giống với phần trò chơi đầu tiên. Tuy nhiên nước đi đó là một con dao hai lưỡi, và trớ trêu thay sự trở lại nguồn gốc này lại giống như không có gì được thay đổi, trong khi các thương hiệu game bắn súng khác đã đẩy mạnh và đánh cắp hào quang của Halo. Có rất nhiều con đường mà series Halo có thể mạo hiểm để thổi sức sống mới vào chính nó. Nó có thể lấy cảm hứng từ các trò chơi khác như cách God of War đã làm với The Last of Us, hoặc thậm chí có thể đưa một lối chơi mới bất ngờ vào để thu hút người chơi. Vẫn còn phải xem chính xác điều gì có thể xảy ra với Halo trong những năm tới, nhưng như đã được chứng minh trước đây trong lịch sử trò chơi, đôi khi mọi thứ cần được làm mới và dòng game Halo thì đã bắt đầu khá cũ.